Xin chào tất cả mọi người, chào mọi người quay trở lại với cái video tiếp theo của mình. Thì ok, thì cái video hôm nay mình sẽ làm cái video một ngày ở Điện Biên cùng sẽ như thế nào mọi người nha, và sẽ làm những gì mọi người hãy cùng theo dõi hết cái video này nhé. Ok, bây giờ mình sẽ đi vào vấn đề chính, mình sẽ không lên thuyền nữa. Đó, mọi người nhìn này, hiện tại mình đang đứng ở ngoài để mình quay ấy, cái đoạn mở đầu này cho nó nhìn nó đẹp, nó chill mọi người. Đây là sau nhà của mình. Đây mình sẽ quay một đoạn cho mọi người xem luôn nhé. Đó, đây là sau nhà mình mọi người này, chill cực, rất chill luôn, bầu trời sắp mưa rồi. Ok, mình sẽ không lên thuyền nữa, mình sẽ đi luôn nha mọi người nha. Ok. Ai ôi mà. Wow! Okay!